Đây là chó quay nhá mọi người nhá, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Vàng, vàng ươm. Chào tất cả các bạn nhé, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với channel Thái Lạng Sơn. Ở đây là cái quán này nằm ở trục đường này, là ngã tư Mỹ Sự, ngã tư Mỹ Sơn này, rất là đông xe đi lại. Được chưa? Xa xa cái là con chó quay, lát nữa mình đợi khoảng 10 phút nữa thì là xong rồi mình sẽ mua. Đây là quán này, quán của anh ở đây là mình. Đây là nhà hàng Đức Linh nằm ở ngã tư. Có món chó quay khá là ngon. Hôm nay mình sẽ đến đây mình mua mình ăn. Đây là chó quay nhá mọi người nhá, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Vàng, vàng ươm. Cái này thì hôm nay mình hỏi là 300.000 một cân. Thì nếu mà mua thập cẩm ấy thì là khoảng 250, tức là cả lòng ấy. Của nhà anh chủ đã xong rồi, bây giờ sẽ đem ra. Mình mua khoảng nửa cân về ăn. Chó quay thì mình chưa ăn bao giờ cơ. Đây nhìn khá là hấp dẫn. Thì con chó mà. Wow, vàng. Thế ăn bây giờ anh chặt cho em mỗi thứ một tí nhỉ? Bác chỉ với cái đùi một tí nhỉ? Xem thử ăn xem. Em thì chả biết cái nào ngon nhỉ? Nhìn ngon chưa? Đây là gan nướng với dồi chó nướng luôn. Hôm nay mình có mua thêm một chút để ăn thử. Cái này có ướp gì nhiều không anh? Dạ? Bên trong mình ướp gì nhiều không? Trong bụng bí quyết gia truyền được không? Dạ. Nhìn ngửi có vẻ rất là thơm ấy nhỉ? Đấy xong rồi để lên trên kìa. Bên trong chó có cái gia vị nhiều. Wow. Nước và nước tương rồi. Đó là bám. Đấy, để lên trên kia kìa cho nó nóng. Như lợn quay anh nhỉ? Cũng để lên cho nó nóng. Mùa đông này nó lạnh nhanh. Cái này về phải ăn ngay mới ngon nhỉ? Cho em khoảng nửa cân cái này. Nửa cân này Vâng vâng. Không phải 4 lạng cũng ok. Tôi chắc lấy 4 lạng, tầm 4 lạng rồi. Mua cái này cho em 4 lạng rồi. Được, có lấy than không? Đúng rồi. Đúng rồi chú ạ. Đấy rồi. Có 5 lạng đâu ngay. Thôi rồi ok. Chặt rồi không ấy. 6 là vào. Ngày em để riêng anh cho luôn vào đấy. Theo anh này có khi để riêng nữa nhỉ? Để riêng tí cho nói. Em chưa ăn cái món chó quay bao giờ cơ. Khá là ngon.
Đây nha, đây là cái gian hàng bán chó quay của anh. Bên dưới có chút than cho nó ấm tại mùa đông này này. Đấy, cho nó ấm đây này. Bên này là lòng dồi nướng này, gan nướng cuộn với kia là khả năng là lá ấy. Lá này là cuộn với cái gì hả em nhỉ? À, lá lốt à? Gan cuộn với lá lốt, gan chó đây này. Mình vừa mới đi chợ ra ngoài kia mua chó quay xong ở đây này. Đây là cái rau này, rau có chanh này, đây này. Bên trong là thịt này, nước chấm này. Đấy, nước chấm này, nhìn rất là hấp dẫn. Bây giờ mình sẽ ăn một miếng trước, thì tranh thủ ăn trước, làm một miếng xem nào. Mình chưa bao giờ mình ăn cái chó quay này. Đây này, ăn cái da này nhá. Wow, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Đây, ăn một miếng này trước nhá. Đây là bá chỉ nhá, rất là ngon này. Rất là ngon luôn á. Cái da nó giòn và nhai vào bên trong cái lớp thịt của nó mềm, béo và ngậy. Tuyệt vời. Cái nước chấm này chắc là chấm nước, thêm cái nước chấm này nữa thì chính là tuyệt vời. Bây giờ đây mình đã bỏ cái đĩa chó quay, gọi là chó quay. Mình cũng lần đầu tiên mình thưởng thức cái món này thôi. Nghe mọi người nói là ăn rất là ngon. Mỗi lần thì hay ăn thịt chó thôi, lâu lâu mua thịt chó về làm. Đây này, nhìn rất là hấp dẫn. Mình có mua thêm thịt chó quay này, với đây là cái gan nướng với lá lốt, và đây là cái dồi lòng hay dồi chó nướng ấy. Nó có 3 thứ thì mình mua về mình thưởng thức cho nó biết. Xa kìa, kia là rau, đây là rau đi ăn cùng này, đây là cái nước chấm ở trong bụng con chó đấy. Đây này, đó là mình thấy là như là tương với là sả với một số cái gia vị nữa. Nào, làm miếng đi. Đây, hấp dẫn chưa? Này, cái bì rất là giòn. Ăn cơm thôi. Ngon đấy. Ngọt quá. Cái thịt chó họ quay nên rất là ngọt. Cái thịt ăn vào nó ngọt. Da nó mình đã mua về được chắc là cũng khoảng tầm tiếng rồi. Ăn vẫn cảm thấy nó giòn. Đây là xa kia thì vừa mới pha bát mắm tôm đây. Mắm tôm đây. Chấm. Mình thì mình lại thích chấm cái nước chấm này hơn, trong bụng con chó hơn. Này là có món ngon thì hai anh em làm thêm chai bia uống chơi một chút. Mình không thích uống bia rượu nhiều đâu, uống ít rồi. Đây này, bây giờ sẽ thử một cái miếng gan này, ăn luôn cái miếng gan cuốn với lá lốt để xem nào nhá. Cũng hay phết. Hôm nào nếu mà ngon mình làm thử cái món này xem. Wow. Để thịt cho nhá. Cũng khá là ngon đấy. Cái gan nó mềm, ăn cả lá lốt nó thơm. Ăn được. Bì giòn. Ngon đấy. Chấm mắm tôm. Cho anh ít. Ngon đấy. Không. Ngon đấy. Quán này. Đây mẹ lấy cho. Quán này làm món này ngon đấy. Món gan này cũng ngon nào. Làm miếng rồi xem nhá. Chấm. Ngon không? Rồi làm ăn ngon, mình thấy ăn ngon. Ngon hơn là cái hôm trước mình mua cái rồi.
Ngon hơn là cái hôm trước mình mua ở cái quán thịt chó kia về ăn. Cái gia vị họ cho vào rất là thơm, lạc này, ăn nó thơm lắm. Dắt vợ một ngụm ơi. Ngụm thì uống chung. Nhưng vợ không uống đá. Uống đá thì thôi, để đây tí nữa nó không vậy. Đây nhá. Làm một cốc bia. Xé ra chứ. Nào làm đi em ơi, làm ly đi. Chấm ngon. Nha, mời các bạn nha. Làm tí bia. Làm miếng dồi này, rồi ăn khá là ngon đấy. Mình không nghĩ là cái miếng dồi ăn ngon này. Quán này làm chuẩn đấy. Nhiều đạm quá. Cá chép giòn à? Cá chép giòn. Cá chép giòn xào với các loại rau. Con sao lại đi chấm bốc tay thế? Ăn cái này giòn thế. Thôi được, cơm đi em ơi. Cơm này. Này không uống được. Con sao uống được cái đấy? Già này. Ăn già tuyệt vời. Được. Rất là giòn. Sữa bò thôi. Đúng rồi. Muốn sữa bò à? Cảm ơn. Xuống trên đời cũng ăn miếng rồi chó chết xuống phủ. Ăn đi em. Có mà. Ngon đấy, quán này ăn ngon đấy. Bí Sơn. Đức Linh. Mẹ có ăn thịt chó mà. Còn làm mới mẹ. Cuối tháng làm miếng thịt chó. Bác không bác.